Xin chào tất cả các anh chị đã quay trở lại kênh YouTube của mình. Thì hôm nay mình có đi sửa cho một chị mở gia công may túi siêu thị ở nhà. Thì đây là con máy một kim. Ngày xưa là chị đang may quần áo, bây giờ chị là chuyển sang may hàng túi siêu thị. Thì con máy này đang gặp cái ban bệnh là bị xùi chỉ dưới, lỗi chỉ dưới. Thì nhân tiện sửa ở đây thì mình sẽ quay và làm video cho các anh chị tham khảo, để khi nào máy các anh chị nó gặp cái tình trạng này thì chúng ta có thể là biết cách xử lý mà chúng ta không cần phải gọi thợ, là nó rất tốn thời gian nhé. Rồi bây giờ mình đã test thử ra một cái hàng là hàng túi siêu thị. Thì cái mặt hàng này là nó chạy bằng chỉ bóng chỉ cước. Đó. Thì đây là chính là cái đường chỉ trên của nó nhé. Thì mình nhìn thấy, mình kiểm tra là cái chỉ trên của nó là cũng rất đẹp này. Nó không có tình trạng là bị xùi, bị lỗi lên trên nhá. Thì bây giờ mình sẽ quay xuống mặt dưới này. Thì cái mặt dưới này thì nó đang gặp cái hiện tượng là cái chỉ dưới là rất căng này. Đó, cái đường chỉ rất căng này. Và nó có hiện tượng là bị xùi, bị lỗi hạt gạo bên dưới này. Đó. Đấy, mặc dù cái chỉ trên chúng ta rất đẹp này, nhưng mà xuống cái mặt dưới của nó này, chỉ nó đang bị lỗi, bị xùi nhá. Đó, các anh chị nhìn thấy chưa? Đây là gọi là cái hiện tượng là bị lỗi chỉ, xùi chỉ dưới nhá. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn và chia sẻ các bạn là cách khắc phục cái tình trạng là bị lỗi chỉ dưới và xùi chỉ dưới này nhé. Thì cái nguyên nhân nó gây ra cái ban bệnh bị xùi chỉ dưới, lỗi chỉ dưới là do cái chỉ trên này của chúng ta này nó lỏng quá này, và cái chỉ dưới ở thoi suốt của chúng ta nó chặt quá, thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là bị xùi chỉ, lỗi chỉ dưới. Và nó ngược lại nhá, mà cái chỉ ở thoi suốt của chúng ta ấy, nó lỏng quá mà cái chỉ trên này của chúng ta nó chặt quá, thì nó lại gây ra cái tình trạng là bị xùi chỉ, lỗi chỉ trên nhá. Đó, nó ngược lại nhau này. Thì cái con này nó đang gặp cái hiện tượng là bị lỗi chỉ, xùi chỉ dưới này. Thì đầu tiên thì các anh chị là phải kiểm tra đến cái chỉ trên của chúng ta này, xem là chúng ta xỏ đã đúng chưa này, và cái sợi chỉ của chúng ta này nó đã vào cái khe đồng tiền này chưa này. Và nhân tiện đây thì các anh chị cũng phải banh cái đồng tiền của chúng ta ra này. Đó, xem là bên trong này, xem bên trong cái đồng tiền này nó có bẩn quá, nó có dính bụi, dính bẩn gì hay không, thì chúng ta gỡ đi và chúng ta tháo ra, chúng ta lau đi nhá. Và cái tiếp theo là chúng ta phải kiểm tra đến cái độ căng chỉ của chỉ trên này. Thì các anh chị chỉ cần kéo sợi chỉ của chúng ta như thế này. Đó. Thì con này đang gặp cái tình trạng là khi mình kéo cái sợi chỉ như thế này thì mình cảm giác nó rất nhẹ như không đấy. Thì nó đang gặp cái tình trạng là bị cái chỉ trên chúng ta nó lỏng quá này. Đó. Thì chúng ta cần phải khắc phục là chúng ta sẽ xoáy cho cái chỉ trên chúng ta nó chặt lại nhá. Đó. Các anh chị xoáy cái đồng tiền của chúng ta theo chiều kim đồng hồ chạy nhá. Đó. Cái chỉ trên này của chúng ta nó lỏng quá này. Đấy, thì nó sẽ làm cho cái chỉ dưới của chúng ta nó bị xùi, nó bị lỗi như thế này. Đó. Thì chúng ta kiểm tra mà nó lỏng quá thì chúng ta chỉ cần tiến hành chúng ta siết cái chỉ trên vào như thế này. Đó. Và tiếp theo thì mình sẽ kiểm tra đến cái chỉ suốt của nó nhé. Thì muốn kiểm tra được chỉ suốt thì các anh chị sẽ câu cái sợi chỉ dưới của chúng ta lên khỏi mặt nguyệt và chúng ta kéo này. Thì bây giờ mình tiến hành mình kéo thì cái con này, cái chỉ dưới nó đang gặp cái tình trạng là đang bị chặt quá này. Đó. Kéo nó không đi được và nó bị mắc này. Đó, thì nó cũng làm cái máy của chúng ta nó bị lỗi chỉ nhá. Đấy, cái nguyên nhân nó gây ra cái ban bệnh là bị lỗi chỉ dưới, xùi chỉ dưới là do cái chỉ kim của chúng ta, cái chỉ kim của chúng ta này nó lỏng quá này, và cái chỉ suốt này, chỉ dưới chúng ta nó chặt quá, thì nó sẽ gặp hiện tượng là bị xùi chỉ dưới và lỗi chỉ dưới. Và nó ngược lại là khi cái chỉ này, đấy, cái chỉ dưới này của các anh chị mà nó lỏng quá, mà cái chỉ kim này của chúng ta nó chặt quá, đấy, thì nó gây ra cái ban bệnh là xùi chỉ trên, lỗi chỉ trên. Hai cái là ngược lại nhau nhá. Đó. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình lấy cái thoi suốt ra để mình kiểm tra nhá. Rồi bây giờ mình đã lật máy lên thì mình ngửa máy lên cho các anh chị xem này. Mình lấy thoi suốt ra. Và đồng thời là các anh chị phải kiểm tra xem là ở trong cái ổ này nó có bị mắc chỉ, nó bị quấn chỉ ở cái trục này hay không nhá. Và ở đây nữa nhá. Đấy, nếu mà chỉ của chúng ta bị quấn ở đây thì các anh chị phải gỡ đi nhá. Đó. Nếu mà chỉ chúng ta nó quấn ở trong cái trục này thì khi chúng ta lắp suốt vào, đấy, thì nó cũng làm con suốt chúng ta nó chặt không quay được, thì nó gây đến cái tình trạng là bị xùi chỉ, lỗi chỉ ở chỉ dưới nhá. Bây giờ mình sẽ bắt đầu mình kiểm tra đến cái con thoi này. Thì đầu tiên thì chúng ta phải kiểm tra xem cái suốt của chúng ta này
nó có cao hơn con thoi hay không này. Đó. Và chúng ta phải kiểm tra là xem là nó có suốt có bị méo, thoi nó có bị méo bị vênh hay không nhá. Và chúng ta sẽ lấy con suốt này ra này. Thì lưu ý là các anh chị khi chúng ta lắp suốt mà chúng ta đệm ở cái con thoi này nó ít thôi nhá. Nếu mà các anh chị mà đệm nó cao quá ấy, thì nó cũng làm cái chỉ dưới chúng ta nó chặt nhá. Thì chúng ta chỉ cần là nắp con suốt này của chúng ta này, bỏ vào và chúng ta sẽ bỏ vào con thoi này. Thì bao giờ cái con suốt của chúng ta này nó cũng phải bằng con thoi này nhá. Đó. Và chúng ta sẽ lắp cái sợi chỉ của chúng ta theo chiều kim đồng hồ chạy. Và chúng ta kéo nó vào lá me này. Sau khi chúng ta kéo vào rồi thì chúng ta sẽ cầm sợi chỉ và chúng ta kéo đi như này. Đó. Thì cái con thoi này của mình nó đang bị chặt quá nhá. Đó. Thì chúng ta chỉ cần tiến hành là chúng ta xả lỏng con ốc ra. Đấy, xoáy con ốc ra để cho cái chỉ dưới chúng ta nó nhẹ nhá. Đó. Lưu ý là chúng ta kéo nó cũng phải có độ là nó hơi nặng một chút xíu. Nếu mà nó nhẹ quá thì cũng không được. Nếu mà chúng ta để cái chỉ dưới này chúng ta nó nhẹ quá, nó lỏng quá thì nó lại gây ra cái tình trạng là bị xùi chỉ trên. Và cái đường chỉ dưới thì chúng ta nó bị ngoằn ngoèo nhá. Đó. Chúng ta chỉnh làm sao cho nó vừa phải. Đó, chúng ta lưới ra và chúng ta kéo thử. Làm sao cho con thoi con suốt chúng ta khi chúng ta kéo cái sợi chỉ này nó phải thoát đào. Đó, thoát đào như thế này là ok này. Rồi còn cái nguyên nhân tiếp theo nữa là khi chúng ta đã chỉnh được cái chỉ trên này, tức là cái chỉ kim này, và cái chỉ dưới của chúng ta nó hài hòa, nó thoát đào rồi, mà máy của chúng ta nó vẫn gặp cái hiện tượng là bị xùi chỉ, lỗi chỉ dưới nữa. Đấy thì là chúng ta phải kiểm tra đến cái phần ổ và cái phần đòn gánh này nhá. Đây chính là cái đòn gánh. Cái đòn gánh này nó tác dụng để nó giữ cái lồi ổ này, nó giữ cái loãn ổ này nhá. Đó. Thì các anh chị nhìn thấy cái mấu đòn gánh và cái lồi ổ này là nó phải có khoảng hở nhá. Đó, nó phải có khoảng hở như thế này nhá. Nhiều khi là chúng ta mua những cái đòn gánh mà nó không đúng hãng, đòn gánh lô đấy, mà các anh chị thay vào, nhiều khi là cái mấu đòn gánh này nó xít vào mấy cái lồi ổ này nhá. Đấy thì khi cái sợi chỉ dưới chúng ta này, khi cái sợi chỉ dưới chúng ta nó thoát qua đây nhá. Đấy, nó thoát qua đây thì nó sẽ bị mắc vào đây. Đó, nó không đi được thì nó cũng gây ra cái ban bệnh là bị xùi chỉ, lỗi chỉ dưới nhá. Đó, nên là chúng ta cũng phải lưu ý là lúc nào cái mấu đòn gánh của chúng ta này và cái lồi ổ của chúng ta này nó phải có khoảng hở này nhá. Nếu mà nó sát vào ấy thì các anh chị, một là chúng ta thay cái đòn gánh khác, hai là chúng ta sẽ lấy cái tô vít này, chúng ta lạy ra nhá. Đấy, các anh chị lấy cái tô vít, các anh chị lạy ra như thế này. Đó, anh chị lạy ra. Làm sao để cho cái mấu đòn gánh này và cái lồi ổ chúng ta nó phải có khoảng hở thì cái sợi chỉ dưới chúng ta nó mới thoát được đào nhá, nó không bị mắc thì nó sẽ hết cái tình trạng là bị lồi chỉ dưới, xùi chỉ dưới nhá. Nên là cái vấn đề này là các anh chị cũng cần phải lưu ý cho mình nhá. Rồi bây giờ mình đã lắp thoi suốt vào rồi thì mình sẽ tiến hành mình câu cái chỉ dưới lên này. Đó, mình lấy sợi chỉ dưới lên nhá. Đó, sau bắt đầu mình kéo. Đấy thì bây giờ cái sợi chỉ của chúng ta nó đã thoát đào rồi. Đấy, nó không còn cái tình trạng là bị mắc, bị lặng và không kéo được nữa nhá. Đấy, khi chúng ta kéo là cái sợi chỉ của chúng ta nó phải thoát đào. Đó. Lưu ý là các anh chị đừng để cái sợi chỉ của chúng ta nó lỏng quá. Khi chúng ta kéo là cái sợi chỉ của chúng ta là vẫn phải có độ lặng. Đấy, nhưng mà không được mắc, không được lặng quá. Đấy, chúng ta kéo nó phải thoát đào. Nếu mà các anh chị mà để cho cái chỉ dưới này chúng ta lỏng quá thì nó lại gây ra cái tình trạng là cái chỉ dưới, cái đường chỉ chúng ta nó bị ngoằn ngoèo. Và cái thứ hai nữa là nó lại gây ra cái tình trạng là bị lỗi chỉ trên. Đó. Đấy, mình chỉnh làm sao cho nó hài hòa nhá. Rồi, thì bây giờ mình sẽ lấy một cái hàng, mình test thử xem nó còn cái hiện tượng là bị lỗi chỉ, xùi chỉ dưới hay không nhá. Đó thì đây là chỉ trên thì rất đẹp rồi, không có gì phải nghĩ nữa nhá. Rồi bắt đầu mình lật xuống bên phía dưới này. Đó, đường chỉ dưới thì cũng là rất đẹp rồi, không còn hiện tượng bị xùi chỉ, bị lỗi chỉ nữa nhá. Đó. Đó là cái nguyên nhân nó gây ra đến cái tình trạng bị xùi, bị lỗi chỉ dưới là do cái chỉ
trên này của chúng ta nó lỏng quá và chỉ dưới của chúng ta nó chặt quá, thì các anh chị chỉ cần khắc phục là chúng ta xoáy cái chỉ này của chúng ta chặt vào, và chúng ta sẽ chỉnh cho cái chỉ dưới chúng ta nó lỏng ra vừa phải là ok nhá. Đó. Thì con máy này là máy may quần áo. Anh chị đang bảo là cái máy này chỉ nó rất dày. Thì mình cũng xin lưu ý với anh chị là khi chúng ta lựa chọn những cái dòng máy để chúng ta may hàng bao bì, hàng túi siêu thị, thì các anh chị phải lựa chọn những con máy là có mũi chỉ của chúng ta khoảng 7 ly nhá. Nếu mà chúng ta chọn những con máy mà chỉ 5 ly thì khi chúng ta may cái đường chỉ nó rất dày và cái hàng đi chúng ta nó không được lướt, nó bí máy nhá. Nên là các anh chị cũng phải lựa chọn những con máy nào của chúng ta may cái hàng bao bì thì các anh chị phải chọn những con máy chỉ nó được 7 ly trở lên. Nếu mà những cái đường, những loại máy mà 4-5 ly may quần áo thì khi chúng ta chuyển sang cái bao bì này, tại vì cái chất liệu bao bì rất cứng này và người ta đòi hỏi mũi chỉ nó phải từ 7 ly thì chúng ta không thể đáp ứng được, và máy của chúng ta nó đi nó sẽ gặp cái hiện tượng là nó dày quá, nó sẽ bị vỡ manh, bị lát manh, và nó may nó bị chậm, nó không được lướt máy, không được thoáng máy như những cái dòng máy 7 số nhá. Thì các anh chị xem video thấy hay, thấy hữu ích thì hãy để lại cho mình xin một like và nhớ ấn vào cái chuông 2 lần để nhận những thông báo video mới của mình ra. Mình xin chúc tất cả các anh chị là thành công nhé.